Bài thơ Nhớ Huế Quê Tôi của Thanh Tịnh. Sông núi vươn dài tiếp nối sông, cỏ bay thẳng cánh nối đồng không. Có người bảo Huế xa xa lắm, nhưng Huế quê tôi ở giữa lòng. 11 năm trời mang Huế theo, đèo cao nắng tắt bóng treo leo. Giọng hò mái đầy vợn mây núi, man mát sông Hương lướt đỉnh đèo. Tôi gặp bao người xứ Huế xa, đèn khuya thức mãi chí sông pha. Mở đường giải phóng về quê mẹ, dựng khắp non sông bóng sóng nhà. Có bao người Huế không về nữa, người đá ven rừng chép chiến công. Có mộ liệt sĩ nâng lọng đất, buồn phá tam giang gió thổi lồng. Nặng trĩu trăm năm bóng cổ thành, bao lần máu đỏ nhuộm đồng xanh. Cờ sao ngày ấy buồn cung cấm, sông nước xôn xao nối chuyển mình. Bao độ thu về thu lại qua, Huế tôi thăm thẳm nhớ con xa. Mỗi lần phượng nở hương màu đỏ, càng dục canh xương rộ tiếng gà.